Chúng tôi gặp Thúy Bình trong khóa tu dành cho người Việt ở tu viện Lộc Uyển vào tháng 9 năm 2024. Ít ai nghĩ cô đã trải qua những tháng ngày u ám, khổ đau của bệnh trầm cảm, luôn nghĩ đến cái chết. Vào năm 2011, sau khi sinh đứa con thứ hai, Thúy Bình bị trầm cảm sau sinh nặng mà không biết. Căn bệnh đó âm ỉ, ngày càng nặng cho đến 2017. Có người đã gợi ý cho cô tìm đến khóa tu của làng Mai ở Hawaii. Sau khóa tu, cô cảm thấy bình an trở lại và cuộc sống lại cuốn cô đi với bao nỗi lo toan cuộc sống thường nhật. 5 năm sau, bão tố đổ ập xuống cô khủng khiếp hơn. Vì thiếu tỉnh thức, vì quên luôn những phương pháp thực tập chánh niệm, cô bị mất hết tiền bạc tích cóp được của cả gia đình, liên quan đến cha mẹ, anh em, chồng con. Thúy Bình rơi xuống vực tối của bệnh trầm cảm, không ăn uống, không tiếp xúc với ai, nhốt mình trong phòng riêng để mặc cho con quái vật của ân hận tiếc nuối ăn thịt chính mình. Tưởng rằng cô không bao giờ trở lại với cuộc sống được nữa, và cô như một chiếc thuyền nan không mái chèo trôi vô định giữa biển đêm tối đen. Bỗng từ xa, cô thấy một ngọn hải đăng sáng chói chiếu về phía cô. Đó chính là bỗng nhiên cô nhận được một bức email của sư cô Chân Đẳng Nghiêm, người mà 5 năm trước cô được gặp trong khóa tu ở Hawaii. Một lần nữa, Thúy Bình thật sự được cứu sống. Chúng ta cùng lắng nghe những chia sẻ từ đáy lòng của Thúy Bình nha. Dạ thưa, con là Phạm Thúy Bình, con từ San Francisco xuống Lộc Uyển để attend cái Vietnamese retreat. Nhà con rời khỏi Hà Nội năm 88 sang tới đến nước Mỹ năm 91, đi qua là đi vượt biên trên tàu đánh cá. Xong rồi Hải quân Hồng Kông đưa lên ở trong trại cấm 3 năm, rồi ông ngoại con bảo lãnh nhà con sang đến Mỹ ạ. Dạ, lúc con rời Việt Nam là con 5 tuổi, con sang đến Mỹ là con 8 tuổi. Con là cũng là duyên đưa đến, vì con không biết gì về sư ông trước đây. Tuy là nhà con là theo Phật giáo nhưng mà bố mẹ con cũng chỉ có biết lễ ở trên ban thờ mà không có hiểu biết gì sâu hơn. Nhưng rồi thì một hôm có hai cô người Mỹ hỏi con có biết về thầy không, thì con cũng ngượng, con nói con không biết. Vì thế nên con đã muốn đi tìm hiểu thêm về những giảng dạy của thầy, thì con lên YouTube con xem những cái show của Oprah với cả những cái chương trình mindfulness, thì con đã học được về phương pháp dạy của thầy và cái làng Mai. Rồi thì con cứ thế từng bước con cứ attend. Rồi cái đầu tiên con attend là Viet Wake Up ở Hawaii. Cái đấy là cái mà như là một cái cửa đã mở cho con quay về tâm linh và nuôi cái lòng spirituality của con. Con có nhiều giai đoạn. Giai đoạn đầu của con là 2011, sau khi con có thằng con thứ hai thì con đã có postpartum depression, nhưng mà con không có nhận ra, tại vì con quá đam mê công việc và quá nhiều trách nhiệm ngoài đời nên con không có hề cảm nhận đấy trong con. Thì cái hạt giống đấy nó cũng vẫn cứ tiếp tục ở trong con, và con cứ đau khổ và day dứt, nhưng mà chưa đến lúc mà con có thể kiếm được cái solution, biện pháp để cho con có thể thoát khỏi. Thì con nghĩ là đấy, bây giờ quay trở lại cái câu chuyện hôm qua là con
có hai cô Tây hỏi thì con nghĩ là từ trong tâm con đã phát ra một cái kêu gọi lời cứu, thì hai cô đấy đã giới thiệu cho con về thầy Thích Nhất Hạnh. Xong đấy con học hỏi, và từ đấy con đã đi được cái Vietnamese Wake Up Retreat ở Hawaii. Đó là cái con nghĩ đúng thật, cái lúc đấy là cái con đã quay trở về tâm linh của con. Thì cái thời gian con cứ học thì con nghĩ là ok, tâm linh của con nó vững vàng, là con đã rất là lành mạnh rồi. Nhưng rồi đấy, trôi qua 5 năm là con đã bị cái scam, và cái scam đấy nó đã hoàn toàn đẩy con vào cái vực sâu, và con đã rớt xuống một cái thẳm mà con tưởng con không bao giờ ngóc đầu lên được. Năm 2022 con đã đầu tư mấy việc mà không thành công vì con bị scam. Vì thế nên lúc đấy con rất là tuyệt vọng. Con đã mất hết tất cả những cái gì mà gia đình con đã để dành. Và con cũng đánh đổi rất là nhiều sự hạnh phúc cá nhân của con để con muốn đạt được một cái financial security hay là một cái financial freedom mà con tưởng là con không có. Vì thế đến lúc mà con bị mất hết những cái vật chất tài sản đấy thì con đã tự trách mình, rồi thì con đã cảm thấy rất là tội lỗi với cha mẹ, với gia đình, với em và chồng con. Vì thế nên con không nghĩ là con xứng đáng được để gia đình thương yêu, và vì thế nên con cũng rơi vào cái trạng thái trầm cảm, và cứ tiếp tục nó quấn con sâu xuống dần, đến một lúc con cũng không chịu được nữa. Sau khi con đã bị bankrupt thì bố mẹ con rất là lo lắng, chồng con cũng rất là lo lắng, tại vì con thường là người rất năng động và rất là cũng hồn nhiên vui tươi. Nhưng sau cái đợt đấy thì con hoàn toàn đã sụp đổ hết, trong tâm, trong thân, trong trí, tất cả những tế bào trong người con nó như là đã bị đốt hết. Vì con cảm như là I got burned really bad. Nên con một năm rồi con nằm trong giường, con không muốn gặp ai, con cũng không muốn trò chuyện với ai, mà con cảm thấy rất là tội lỗi với cha mẹ, với gia đình, nên con lại càng không muốn ngồi chung ăn bữa cơm hay là cái gì đó. Thì con cứ dốt mình trong phòng. Rồi con cũng may là con có những người quý nhân đã tới với con, cũng nói cho con những cái lời để thức tỉnh con và chỉ con ra khỏi cái vực sâu đấy. Rồi đấy cũng lại là một cái duyên là sư cô Đặng Nghiêm với con thì cũng đã trao đổi email một vài lần,
Nhưng mà cũng 2 năm trôi qua cũng chả có tin tức gì. Nhưng bỗng dưng một hôm con mở email của con thì thấy thư sư cô gửi. Em Katie thương, chị mong em đang có một mùa lễ thật ấm áp bên những người thân yêu. Hãy biết rằng chị luôn gửi đến em thật nhiều tình thương và nhiều nụ cười. Thương em thật nhiều, sư cô Đẳng Nghiêm. Thì con cảm thấy rất là cảm động. Thì sư cô cũng chỉ hỏi thăm và thì lúc đấy con mới thú thật với sư cô là sự việc đã xảy ra như thế. Sư cô Đẳng Nghiêm kính thương, con thật sự rất bất ngờ và hạnh phúc khi nhận được thư từ sư cô. Con đã mua và đọc cuốn sách mới của sư cô từ đầu năm nay và con vẫn hay nghĩ về sư cô. Năm nay, con đã phạm phải một sai lầm vô cùng lớn và đau đớn. Con đã tin tưởng một người xa lạ, nhưng hóa ra đó lại là một kẻ lừa đảo. Hơn 6 tháng qua, con phải vật lộn với những ý nghĩ muốn kết liễu cuộc sống và con đang phải chống chọi với một cơn trầm cảm nặng. Con đã làm mất sạch số tiền tiết kiệm cả đời của gia đình và còn mang thêm một khoản nợ lớn. Con chỉ mong mình có thể mau chóng hồi phục và chữa lành khỏi căn bệnh này. Sư cô instantly, right away, như là ngay lập tức sau một ngày con gửi email, sư cô đã hồi âm lại, an ủi con. Em Katie thương, chị rất buồn khi biết em đã trải qua một khoảng thời gian khó khăn đến như vậy. Nó làm chị nhớ lại những gì chị từng trải qua hồi mình còn nhỏ. Đôi khi mình mong đi đường tắt, mong có phần thưởng, nhưng cuộc đời không phải lúc nào cũng chiều ý như vậy. Em thương, em vẫn còn đang sống và những người em thương yêu vẫn đang ở đây. Đó là món quà lớn nhất mà em đang có. Hãy trân quý nó và bước tiếp nhé. Chị biết em đang đau, nhưng những suy nghĩ tiêu cực hay tuyệt vọng có thể lấy đi của em nhiều hơn gấp bội lần so với những gì kẻ lừa đảo kia đã cướp mất. Sinh mạng của em quý giá lắm em à. Xin em đừng để nó trôi qua trong nuối tiếc và dằn vặt. Chừng nào thân và tâm của em còn nguyên, em vẫn có thể làm lại từ đầu. Tất cả vẫn còn ở đó. Tại vì lúc đấy là con bỏ hết, con không còn tin ở cái gì hết cả. Nhưng vì lại là sư cô Đăng Nghiêm đã nhắc con lại là quay trở lại, hãy về lại bên tâm linh. Và sư cô với cả môn tu học vẫn còn ở đây, như là cái đèn từ đường xa, cái hải tăng á. Đấy, con là như vậy, con lênh bênh giữa ngoài biển mà con không biết đường vào. Sư cô đã chiếu đèn cho con quay trở về và bây giờ con mới ngồi được ở đây. Cái hành động của sư cô đã cho con một sự sống mà cho con tin là mình và bất cứ ai cũng có thể đổi hóa những cái đau khổ thành tình thương yêu. Và tuy rằng không có phải là dễ, nhưng mà tất cả con người đều muốn được thương và được yêu. Con có gửi thư xin thư để tham khảo consult với sư cô. Xin hỏi sư cô gọi con để cho con tham vấn. Nhưng sư cô cũng nhắc nhẹ con là sư cô cũng bận lắm và nhiều việc phải làm lắm. Thì
Mới đầu con rất là tủi thân. Con cảm thấy là con tưởng con giơ tay ra mà không ai muốn cứu. Trong cái automatic response, cái default của con là tại sao không ưa con à? Không, chẳng nhẽ con không có đủ giá trị để cho vài phút hay sao? Thì những cái ý nghĩ đấy nó cũng đã xuất hiện trong đầu con. Nhưng rồi thì song song đấy con cũng lại nhớ lại câu chuyện mà sư cô đã kể là hồi lúc sư cô mới theo sư ông học thì cũng vậy, như là rất là các sư thầy và sư cô đều muốn cái sự chăm sóc của sư ông, nhưng sư ông không có thiên vị một người nào cả. Vì con nghĩ đến cái lời đấy mà con cũng hiểu trong tâm con là cái này không phải là ghét bỏ. Đấy là thật sự thương con, dạy cho con cách đứng, cách đi, chứ đừng có làm hết tất cả cho con. Thì sau này lúc mà con hiểu cái đấy là cái thử thách tâm linh của con, thử thách trí tuệ của con, thử thách tinh thần và sự quyết tâm của con. Và trong cái quá trình đấy thì con càng hiểu chính bản thân mình hơn. Đúng, phải có đau thì mình mới học được những cái bài học đáng đời. Vì con đã có những cái quan điểm và những cái ý nghĩ không lành mạnh và có phần tham lam. Vì thế nên con đã theo đuổi đồng tiền. Tuy là sư cô đã trả hồi âm cho con là rất là bận, không có thời gian các thứ, thì ok. Nếu mà sư cô không có thời gian cho con qua mạng thì con sẽ đích thân đến Lộc Uyển. Lần đầu tiên con lái xe đến và con bước đến cổng, con cảm nhận con đã quay trở về nhà. Nên con không có con rất là hạnh phúc lúc mà con đã không nhìn thấy những cái chùa như kiểu thường xuyên, mà đây là hẳn là một không gian tự nhiên, thiên nhiên và giữa trời và núi. Nên con không có nhìn đây là một căn chùa như là căn chùa ở thành phố, mà con thật sự đây là một tu viện. Vì thế tu viện con nghĩ nó mang một cái năng lực khác. Vì thế nên con mới cảm thấy đây mới thật sự là nhà của con. Và con tiếp tục con theo, con học, con thực tập. Vì trong thân tâm con cảm nhận được đây là cái chỗ con muốn đến và muốn chung chia sẻ với mọi người. Lần đầu tiên lúc mà con ở Vietnamese Wake Up Retreat ở Hawaii, con đã được một cái sự ôm vào lòng mà con chưa bao giờ cảm nhận được với người khác. Nhưng lúc mà sư cô ôm con vào lòng, con đã có một cái cảm nhận, một cái năng lực tràn đầy tình thương, tràn đầy sự thông cảm và một cái cảm giác mà nó ấm, nó ngọt, nó dịu, mà cả
thân con từ đầu đến cuối như là con vừa mới được tắm và hoàn toàn bằng một cái sự ánh sáng và trong sạch chưa bao giờ con đã cảm thấy qua. Và lúc đó đấy là đúng lúc mà con đã cảm nhận trong tâm con là con đã trở về một cái gia đình tâm linh mà con đã bao nhiêu ngày mong mỏi và tìm kiếm. Thì con đã đăng ký để đến Lộc Uyển 2023. Tức là lúc đấy con mới chớm đỡ bệnh. Thì con bảo thôi con cứ đi. Thì con cũng lái xe xuống đây một mình. Con ở đây 1 tuần. Thì trong cái thời gian đấy cũng đã cross path, cũng đã đi ngang qua sư cô. Và sư cô cũng lại ôm con lại như ngày đầu. Mà là cái hành động sư cô đã ôm con vào lòng như một đứa trẻ. Và chưa bao giờ con đã cảm nhận được cái tình thương và bao dung đấy. Vì thế nên con biết thật sự có niềm tin ở lòng từ bi con người và sự thương yêu của một người từ bi. Thì lúc đấy con cũng vẫn cảm nhận như là cái tình thương chưa bao giờ bị giảm hoặc là mất mát gì cả. Thì trong cái 1 năm đấy con đã hiểu rằng sau khi bây giờ con ngồi lại, con quán chiếu lại thì con hiểu là đúng, cái đấy là thời gian thực tập của con. Cái đấy mới là cái training thật sự của con. Tại vì con đã hứa là con học 5 giới. Thì trong những cái quá trình khó khăn đấy của con đã sử dụng cái 5 giới đấy như thế nào thì con đã hoàn toàn áp dụng trên bản thân con. Con reverence for life, con tôn trọng sự sống, là con đã giữ cái mạng của con. Trong cái thời gian mà con bị trầm cảm là con bỏ hết tu tập, coi như là con coi cái đấy nó không có giá trị gì với con nữa. Và hoàn toàn những cái đấy chỉ là tào lao. Nhưng cũng vì lá thư email của sư cô Đặng Nghiêm đã nhắc con quay trở lại. Và bây giờ khỏe lại rồi thì con đã hiểu ra con có thể không hiểu ra tất, nhưng mà hiểu ra rất là nhiều tại sao những cái sự việc đấy nó đã xảy ra trong cuộc đời của con. Và con đã dần dần chăm lại cái vết thương của con. Thì năm nay con quay lại thì vết thương nó cũng đỡ rồi, nó lành hơn. Nhưng mà cái story, cái câu chuyện thì nó vẫn thỉnh thoảng lặp lại trong ý nghĩ của con. Thì cũng vì có cái thực tập này, con cũng đã quay trở về bản thân con được. Và con cũng đã chăm sóc được cho cái đứa trẻ trong con. Rồi thì con đã nhận ra được là những cái gì con có thể thay đổi hoặc là những cái gì con không thể thay đổi, là con đã biết chấp nhận và buông bỏ những cái ý nghĩ mà quá tiêu cực đấy. Gần đây con cho tham vấn cho một em gái ở trên mạng. Em gái chỉ gần 30 tuổi, rất là xinh đẹp. Và em nói với con là I feel so ugly. I feel so worthless. Tôi cảm thấy rất là xấu xa, xấu xí, và tôi cảm thấy mình vô giá trị. Thì con hỏi em, what do you think happened? Where did you learn to say that, to think that about yourself? Con đã học, con đã đi qua
những gì trong cuộc đời để có thể nghĩ về mình như vậy, nói với mình như vậy. Thì cháu nói rằng là khi mà cháu khoảng chừng 8-9 tuổi đó, thì những cái đứa cousins, những cái đứa anh họ 5 tuổi, 7 tuổi lớn hơn cháu, mấy đứa, nó dụ cái đứa gái này đi đến một cái nơi vắng và nó rờ rẫm, nó làm bậy cái đứa nhỏ. Và một cái đứa anh họ 7 tuổi lớn hơn nó nói với nó như thế này: You are so ugly. You are lucky that I touched you. Mày xấu xí lắm. Mày may mắn là tao còn đụng vô mày. Và đứa bé đó đã học, tin điều đó, internalized it, đem vào trong chính mình và nói với chính mình: You are ugly. Thành ra những cái niềm đau của mình á, như con chia sẻ trước đây, có những người đã làm nên những niềm đau cho mình, nhưng từ đó mình đã làm nó thành của mình và lặp đi lặp lại những lời nói, những hành động đó với chính mình. Và từ nạn nhân mình đã trở thành phạm nhân. Mình đã tiếp tục những cái khổ đau đó. Thành ra, và những cái người mà khổ đau á, sẽ làm những người khác khổ đau. Tiếng Anh họ có cái câu là hurt people, hurt people. Hurt people là những người tổn thương. Hurt people gây tổn thương. Những người tổn thương gây tổn thương. Hurt people, hurt people. Thành ra khi mà mình làm tổn thương nhau, mình làm khổ nhau, mình dày vặt nhau, đó là vì trong chính mình vẫn còn những vết thương, những khổ đau. Và mình học từ từ gây bớt những cái khổ đau cho chính mình trước tiên. Tại vì những gì khổ đau mình gây bên ngoài, mình cũng đang gây cho trong chính mình. Khi mà chúng ta nhìn nhau, đại chúng nhìn con nhìn đại chúng, cái mirror neurons, những cái thần kinh gương ở trong mình á, nó activated. Thí dụ như nếu đại chúng cảm thấy con buồn, một giọt nước mắt rơi xuống, chính những cái tế bào gương trong đại chúng nó cũng get activated, nó cũng. Và trong chính mình feel, mình cảm nhận được cái niềm đau của cái người kia. Mình cảm nhận được cái nỗi giận của người kia, sự hận thù của người kia. Trong chính cái não bộ của mình, nó cũng activated, nó cũng gọi là cái sự kích hoạt, nó cũng bị kích hoạt và mình cảm nhận những cái đó ở trong chính mình. Thành ra khi mà mình gây khổ đau cho chính mình, người khác cũng cảm nhận được. Và khi mà mình gây khổ đau cho người khác, mình cũng cảm nhận được. Và cái đó nó gây nên những cái bệnh tật, những cái cây cú ác nghiệt cực đoan trong chính mình. Thành ra niềm đau, sự làm mới là một lần nữa mình quay về với chính mình. Tôi xin lỗi chính tôi về tôi gây niềm đau, tôi tổn thương tôi hại chính mình trong lời nói, tư duy và hành động. Đó là một cái mà mình có thể làm được. Thời gian con thực tập ở Lộc Uyển là thời gian con rất là cảm thấy hạnh phúc, nuôi dưỡng và đã giúp con hồi phục lại được những cái sức lành mạnh mà con đã bỏ rơi và lạm dụng. Và tất cả đều cảm nhận được là cái chương trình nó rất là bổ ích cho bản thân và tất cả mọi người. Lần nào con về tới đây, con cũng cảm thấy như là
tất cả những tế bào trong cơ thể của con đã được tưới tắm lại, đã được chăm sóc lại. Con cảm ơn các sư cô, sư thầy đã mở lòng và tiếp nhận bọn con, dạy bảo cho bọn con, chỉ cho bọn con. Tại vì bọn con lớn lên ở bên nước Mỹ này vẫn muốn được có cái sự quan hệ với cả nguồn gốc của mình. Vì thế nên qua cái chương trình tu học này, con cũng đã được quay trở về với cái gốc người Việt Nam của con hơn. Và con lại được tươi mát lại, chứ không còn khô héo nữa. Để bụt thở, để bụt đi, mình khỏi thở, mình khỏi đi, khỏi đi. Bụt đang thở, bụt đang đi, mình được thở, mình được đi, được đi. Bụt là thở, bụt là đi,